Xin chào các bạn. Thế giới Ả Rập là một khu vực văn hóa và ngôn ngữ đa dạng trải dài ở 22 quốc gia từ Bắc Phi đến Trung Đông, với đa số là người Hồi giáo. Đó không chỉ là vùng đất của sa mạc mênh mông hay những mỏ dầu khí, mà còn là một không gian nơi truyền thống nghìn năm song hành cùng với tham vọng công nghệ đỉnh cao. Một bên là di sản của những đế chế rực rỡ, một bên là tốc độ tăng trưởng nằm trong nhóm táo bạo nhất thế giới, tạo ra những nghịch lý thú vị của cộng đồng Ả Rập. Và bây giờ, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về những điều thú vị này ngay bây giờ nha. Khu vực khô cằn nhất thế giới. Thế giới Ả Rập được xem là khu vực khô cằn nhất hành tinh không phải chỉ vì khí hậu nóng nực quanh năm, mà vì ở đây tồn tại hai sa mạc lớn nhất và khắc nghiệt nhất thế giới. Đầu tiên là sa mạc Sahara, nơi minh chứng rõ nhất cho sự khô cằn trên trái đất. Nó có diện tích bao phủ lên tới 9.200.000 km2, với phần lớn khu vực nhận được hơn 3.600 giờ nắng một năm. Nhiệt độ dao động từ 38 cho đến 40 độ C, nhưng lượng mưa lại ít hơn 20 mm. Sự khắc nghiệt này khiến hầu hết địa hình sa mạc không có thảm thực vật, biến nơi đây trở thành bức tường tự nhiên, chia cắt Bắc Phi với phần còn lại của lục địa đen. Bên cạnh đó, sa mạc cũng tập trung các loài sinh vật đặc biệt, chẳng hạn như linh dương Ai Cập có thể sống một năm mà không cần uống nước. Thay vào đó, chúng chủ yếu hấp thụ nước qua thức ăn. Ngoài ra, các cộng đồng sống ven rìa sa mạc phải dựa vào những ốc đảo hiếm hoi, đời sống du mục trên lưng lạc đà cùng khả năng thích ứng bền bỉ trong môi trường khắc nghiệt. Chính Sahara đã khiến quá trình đô thị hóa, giao thương và canh tác ở Bắc Phi chậm hơn nhiều khu vực khác, buộc con người phải xoay trục sang ven biển và dọc theo thung lũng các con sông như là sông Nin để tồn tại. Nếu Sahara là bức tường phía Tây, thì sa mạc Rub al Khali chính là vùng trống rỗng bán đảo Ả Rập. Sở hữu diện tích lên tới 650.010 km2, bao phủ 20% diện tích bán đảo. Vùng đất này trở thành nơi siêu khô cằn với nhiệt độ trung bình hàng ngày lên tới 47 độ C và có thể đạt mức tối đa là 56 độ C. Hơn nữa, nó cũng là nơi có lượng mưa thấp khi nhận được ít hơn 30 mm một năm. Sự khắc nghiệt ấy đã khiến hệ sinh thái nơi đây bị hạn chế vì chỉ những loài vật chịu hạn nhất như là lạc đà đen, nhện, bọ cạp và một số loài động vật nhỏ mới đủ khả năng tồn tại. Tuy nhiên, sự nghèo nàn về sự sống không đồng nghĩa với sự nghèo nàn về giá trị. Dưới lớp cát bất tận ấy là những mạch dầu khổng lồ góp phần định hình kinh tế của cả Trung Đông, biến vùng đất này trở thành trung tâm năng lượng của thế giới. Kết hợp Sahara và Rub al Khali, thế giới Ả Rập trở thành khu vực mà khí hậu quyết định hầu như mọi lựa chọn phát triển, từ cách người dân du mục chọn sống theo đàn lạc đà đến cách các thành phố phải dựa vào công nghệ khử mặn và nhập khẩu thực phẩm để tồn tại. Vùng đất khởi nguồn của cà phê. Nhắc đến cà phê, chắc nhiều người nghĩ đến ngay Brazil hay Việt Nam, nhưng thực tế thì câu chuyện về những hạt cà phê lại nằm ở Ả Rập, đã trở thành thức uống của văn hóa và một phần không thể thiếu trong đời sống của người dân. Cây cà phê vốn được cho là xuất hiện tự nhiên ở vùng cao nguyên Ethiopia, nhưng chính bán đảo Ả Rập mới là nơi lần đầu tiên hạt cà phê được rang, nghiền, pha và đưa vào sử dụng có hệ thống. Vào thế kỷ 15, khu vực Yemen, nơi tập trung những người Hồi giáo Sufi đã sử dụng đồ uống này để tăng sự tỉnh táo cho các buổi cầu nguyện vào ban đêm. Hơn nữa, việc người Ả Rập nấu nước từ hạt cà phê rang là một bước ngoặt lớn, biến một loại quả bình thường trở thành một trong những thức uống mang tính toàn cầu. Tại đây, cà phê không chỉ là thức uống giúp tỉnh táo mà còn trở thành biểu tượng của sự hiếu khách và triết lý sống. Những buổi gặp gỡ, bàn bạc, thảo luận chính trị và tôn giáo trong các quán kawa đã tạo nên một hình thức sinh hoạt cộng đồng mới. Cà phê được sử dụng trong tiếp khách, trong nghi lễ, trong giao tiếp giữa các bộ tộc và được xem như cách thể hiện sự tôn trọng. Người Ả Rập thậm chí còn phát triển những quy tắc rất rõ ràng trong cách rót, cách mời và cách uống, biến việc thưởng thức cà phê trở thành một nét văn hóa, chứ không phải là một thói quen đơn thuần. Điều thú vị hơn là từ nền tảng văn hóa ấy, Ả Rập trở thành chiếc cầu nối đưa cà phê đến phần còn lại của thế giới. Trong nhiều thế kỷ, người Yemen kiểm soát chặt chẽ cây giống và xuất khẩu độc quyền cà phê qua cảng Mocha, khiến tên gọi này trở thành thuật ngữ toàn cầu là Mocha. Những thương nhân Ottoman rồi đến châu Âu đều bị cuốn hút bởi thức uống đen đậm này và mang nó đi khắp địa Trung Hải. Từ quán cà phê đầu tiên ở Istanbul, rồi Venice, London và Paris, tất cả đều bắt nguồn từ những bao cà phê đi qua thương cảng Ả Rập. Dù hiện nay, việc trồng, chế biến và sáng tạo đã có mặt ở rất nhiều quốc gia khác nhau, nhưng dấu ấn Ả Rập vẫn còn in đậm trong từng tách cà phê hiện đại, từ cách rang hạt cho đến khái niệm quán cà phê, từ văn hóa trò chuyện cho đến giá trị tinh thần, mọi thứ đều gợi nhớ nguồn gốc ban đầu nơi sa mạc.
Nền văn học hàng nghìn năm. Xứ sở Ả Rập là một vùng đất có nền văn học hàng nghìn năm. Điều cốt lõi phải hiểu là văn học ở đây không chỉ tồn tại dưới dạng sách vở mà bắt đầu bằng truyền thống truyền khẩu mạnh mẽ đến mức có thể định hình cả bản sắc cộng đồng. Vào thời kỳ tiền Hồi giáo, những nhà thơ du mục có vai trò như sử gia, nhà báo và người gìn giữ ký ức tập thể. Thơ ca khi đó là công cụ để kể về chiến tranh bộ tộc, tôn vinh danh dự, mô tả sa mạc và truyền dạy đạo lý thông qua những trải nghiệm. Những bài thơ được ghi nhớ qua nhiều thế hệ, có khi dài đến mức ngày nay khó tưởng tượng, tạo nền tảng cho toàn bộ văn học Ả Rập về sau. Chính truyền thống truyền khẩu lâu đời đó đã tạo ra một ngôn ngữ thi ca bền bỉ, giúp văn học Ả Rập có chiều sâu lịch sử hơn nhiều nền văn học khác trong vùng. Bước then chốt của văn học Ả Rập xuất hiện vào thế kỷ thứ 7 khi kinh Koran ra đời. Đây không phải chỉ là một văn bản tôn giáo mà còn là tác phẩm văn chương có sức ảnh hưởng vượt thời đại, thiết lập chuẩn mực ngôn ngữ, cú pháp và thi pháp cho toàn bộ thế giới Ả Rập. Sự kết hợp giữa nhịp điệu, cấu trúc và chiều sâu tư tưởng trong kinh Koran đã giúp nâng cao vị thế của tiếng Ả Rập, đồng thời giúp các tác phẩm văn chương có giá trị giáo dục hơn. Ngoài ra, từ nền tảng đó, các tác phẩm văn xuôi, triết học, khoa học và sử ký trong thời Hoàng Kim Hồi giáo đã bắt đầu nở rộ. Hơn nữa, vùng đất Ả Rập đã trải qua nhiều biến động lịch sử nhưng sức sống của văn học không hề suy giảm. Vào thời Trung Đại, các câu chuyện như là Nghìn lẻ một đêm đã trở thành biểu tượng toàn cầu cho trí tưởng tượng và nghệ thuật kể chuyện. Nhiều thế kỷ sau, văn học Ả Rập hiện đại bước vào giai đoạn đổi mới với sự xuất hiện của các tác giả như là nhà văn Ai Cập Naguib Mahfouz, người Ả Rập duy nhất đoạt giải Nobel văn học vào năm 1988. Ông đã xuất bản 35 tiểu thuyết, hơn 350 truyện ngắn, 26 kịch bản phim, hàng trăm chuyên mục xã luận và 7 vở kịch. Tuy nhiên, nhà văn cũng bị các phần tử cực đoan tấn công vào năm 1994, khiến ông bị thương tật nặng. Những thành tựu này cho thấy văn học Ả Rập không bị mắc kẹt trong quá khứ mà liên tục tự làm mới, mở rộng chủ đề từ chiến tranh, hậu thuộc địa, lưu vong, bản sắc cho đến đô thị hóa và toàn cầu hóa. Tuy nhiên, nó cũng khiến cho không ít người bảo thủ cảm thấy khó chịu. Họ cho rằng văn hóa hiện đại đang xa rời các giá trị Hồi giáo. Thư pháp Ả Rập được tôn kính. Nhắc đến thư pháp, chúng ta có vẻ đã quen thuộc với thư pháp tiếng Hán hay các bức thư pháp được treo trong dịp Tết Nguyên đán, nhưng lại ít được nghe đến thư pháp Ả Rập. Loại hình này còn được gọi là thư pháp Hồi giáo, nơi ngôn ngữ không chỉ là công cụ giao tiếp mà còn là hơi thở của linh hồn. Thư pháp Ả Rập nổi lên như một kiệt tác được tôn kính sâu sắc, biến những nét chữ trở thành biểu tượng của vẻ đẹp thiêng liêng và sự tinh tế văn hóa. Nguồn gốc của sự tôn kính này bắt nguồn từ thế kỷ thứ 7, khi Hồi giáo ra đời và cấm hình vẽ con người cũng như động vật để tránh sùng bái ngẫu tượng. Do đó, thay vì vẽ chân dung hay cảnh vật, các nghệ nhân Ả Rập hướng tài năng vào chữ viết, biến ngôn ngữ trở thành trung tâm của nghệ thuật. Họ sử dụng kiểu chữ Cufix góc cạnh và dùng chúng để viết các bản thảo như là kinh Koran sớm, sau đó là khắc trên tường nhà thờ Hồi giáo, như ở nhà thờ Vòm Đá tại Jerusalem từ thế kỷ thứ 8, nơi những dòng chữ uốn lượn như dòng sông cát, vừa trang nghiêm vừa huyền bí. Những bản thảo cổ, những cuốn sách hội họa, kiến trúc cung điện, thậm chí cả những vật phẩm trang trí hàng ngày đều sử dụng thư pháp như một biểu tượng của sự cao quý, sự gắn kết giữa ngôn ngữ và đức tin. Đến nay, có nhiều trường phái viết thư pháp như Cufix truyền thống, Nas hay là Thuluth, vân vân, nhưng nhìn chung đều được dùng để truyền dạy các câu kinh Koran một cách hoàn mỹ nhất và được các nhà thờ Hồi giáo trên khắp thế giới sử dụng. Nghệ thuật này còn được tôn vinh vì kỹ thuật và kỷ luật cao độ. Một nghệ nhân thư pháp Ả Rập phải trải qua nhiều năm rèn giũa thì mới làm chủ được những cây bút lông đặc biệt, học cách căn chỉnh tỉ mỉ mỗi nét, mỗi khoảng trống giữa chữ. Vì vậy, mỗi tác phẩm thư pháp Ả Rập là sự đúc kết của kiến thức, kỹ năng và sự chăm chút tỉ mỉ. Thậm chí, loại hình nghệ thuật này còn được UNESCO ghi nhận vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể, khẳng định vị thế và tôn vinh thư pháp trong bản sắc Ả Rập. Gia đình là trung tâm. Trong văn hóa Ả Rập, gia đình không chỉ là nơi nương tựa tinh thần mà còn là trung tâm của mọi giá trị xã hội. Từ nhỏ đến lớn, mỗi cá nhân đều được giáo dục rằng sự gắn kết dòng tộc là nền móng của sự ổn định. Không có gia đình thì không có cộng đồng, không có cộng đồng thì không có bản sắc. Điều này được hình thành qua nhiều thế hệ, tạo nên một nền văn hóa, nơi mà tinh thần và trách nhiệm gia đình trở thành nguyên tắc bất thành văn. Cốt lõi của giá trị này nằm ở truyền thống nhiều thế hệ cùng chung sống dưới một mái nhà. Ở nhiều nước Ả Rập, việc ông bà, cha mẹ và con cái sống cùng nhau không phải là lựa chọn tạm thời mà là một mô hình bền vững.
Đó không chỉ là sự quây quần mà còn là cơ chế phân bổ trách nhiệm. Khi người lớn tuổi được chăm sóc, người trẻ được hướng dẫn và mọi thành viên đều đóng góp vào sự ổn định chung. Hơn nữa, việc sống chung giúp giảm gánh nặng tài chính, hạn chế áp lực nhà ở và duy trì sự hỗ trợ tinh thần liên tục trong bối cảnh xã hội nhiều biến động. Mô hình gia đình mở rộng còn định hình các mối quan hệ xã hội. Cụ thể, danh dự của một người gắn liền với danh dự gia đình, nên một hành vi sai lầm có thể làm tổn hại đến hình ảnh của cả dòng tộc, trong khi một hành động tử tế có thể nâng cao địa vị chung. Chính vì vậy, người trẻ luôn được khuyến khích sống có trách nhiệm, gìn giữ phẩm giá và cư xử đúng mực. Tính cộng đồng cũng được xây dựng từ đây. Họ hàng xa gần coi nhau như anh em, hàng xóm coi nhau như người nhà, và mối quan hệ xã hội vận hành dựa trên sự tin cậy và nghĩa tình. Tuy nhiên, mặt trái là nhiều người trung thành với gia tộc và bộ lạc, chứ không hề để tâm đến quốc gia. Trong xã hội Ả Rập, danh dự tập thể quan trọng hơn luật pháp nhà nước. Nếu một thành viên bị xúc phạm, cả bộ tộc xem đó là sự sỉ nhục chung, dẫn đến tâm lý phải trả thù để giữ thể diện. Vì vậy, những mâu thuẫn nhỏ có thể nhanh chóng leo thang trở thành bạo lực giữa các dòng họ, kéo dài từ đời này sang đời khác. Tòa án nhiều khi không thể can thiệp vì các bên tin rằng họ phải tự giải quyết theo cách truyền thống. Hơn nữa, mô hình bộ lạc còn khiến cho kinh tế khó phát triển vì quyền lợi thường phân chia theo họ hàng thay vì năng lực. Các chức vụ hoặc là dự án lớn có xu hướng ưu tiên cho người cùng gia đình để duy trì vị thế cân bằng, dẫn đến việc bộ máy quản lý kém hiệu quả và dễ tham nhũng. Trong khi tài nguyên, mà đặc biệt là dầu mỏ, bị phân chia theo nhóm lợi ích thay vì chiến lược quốc gia lâu dài. Vì thế, dù nhiều nước Ả Rập rất giàu, nhưng nền kinh tế vẫn thiếu đa dạng và khó bắt kịp yêu cầu cạnh tranh của thời hiện đại. Thế giới nhà thổ bí mật. Thế giới Ả Rập vốn nổi tiếng với sự nghiêm khắc của truyền thống Hồi giáo, nơi chuẩn mực đạo đức được đề cao và đời sống xã hội được kỷ luật hóa bằng luật pháp lẫn niềm tin tôn giáo. Nhưng ẩn sau bức tranh ấy là một thế giới ngầm đang hoạt động, được phát triển dưới sức ép kinh tế, xã hội và mạng lưới tội phạm. Mại dâm bị xem là bất hợp pháp ở hầu hết các quốc gia Ả Rập, nhưng điều đó không khiến nó biến mất. Ngược lại, chính sự cấm đoán đã tạo ra một thị trường ngầm khó kiểm soát, thậm chí nguy hiểm hơn vì thiếu sự giám sát và bảo vệ pháp lý cho những người bị cuốn vào. Nền tảng cho sự phát triển ấy gắn liền với chế độ nô lệ và tình trạng lấy vợ lẽ. Còn ngày nay, ngành nghề này phát triển dựa theo sự giao thoa giữa nghèo đói, bất ổn chính trị và chênh lệch quyền lực. Ở Syria và Jordan, những cuộc xung đột kéo dài, dòng người tị nạn và thất nghiệp đã giúp mở rộng thị trường mại dâm một cách thầm lặng. Ước tính số lượng các cô gái bán hoa ở hai quốc gia này có thể vượt quá 400.000 người, với phần lớn khách hàng là người Saudi giàu có. Ngoài ra, theo ước tính của chỉ số nô lệ toàn cầu, thì cứ 1.000 người ở các nước Ả Rập lại có 10 người bị kẹt trong buôn bán lao động, tình dục hoặc là hôn nhân cưỡng bức, với 1,7 triệu nạn nhân trên toàn khu vực, chủ yếu vẫn là phụ nữ và trẻ em tị nạn từ xung đột Syria, Yemen hay Iraq. Không chỉ vậy, áp lực xã hội càng khiến cho vòng luẩn quẩn càng sâu sắc hơn. Sự kỳ thị nặng nề đã khiến những người hành nghề bị đẩy ra ngoài lề xã hội, đối mặt với nguy cơ bạo hành, bị bắt giữ hoặc là gia đình từ bỏ. Sự phán xét đạo đức gay gắt ấy không những làm họ mất đi cơ hội tái hòa nhập mà còn khiến cho nhiều người chấp nhận số phận trong bóng tối, không dám tìm sự giúp đỡ vì sợ bị trừng phạt. Nghi thức gìn giữ trinh tiết. Đây là một hiện tượng vừa mang màu sắc tín ngưỡng, vừa mang tính xã hội học, phản ánh cách cộng đồng định nghĩa danh dự, đạo đức và vai trò giới tính suốt hàng nghìn năm. Trong đó, nghi lễ thát phi là một lớp vỏ mê tín được thực hiện thông qua người phụ nữ trong gia đình. Họ sẽ rạch 7 đường lên đùi trái hoặc là đầu gối của một cô bé chưa dậy thì, sau đó nhúng 7 hạt lúa mì hoặc là nho khô vào máu và đọc các câu thần chú 7 lần. Theo quan niệm của họ, hành động này có thể giúp bảo vệ cơ thể của đứa trẻ không bị xâm phạm và giữ nguyên sự trong trắng trước khi kết hôn. Đồng thời, nó cũng là cách người xưa tạo ra một lá bùa tinh thần trong bối cảnh luật pháp yếu và quyền lực của nam giới gần như tuyệt đối. Tuy nhiên, từ mục đích bảo vệ, nghi thức ấy dần biến thành một cơ chế kiểm soát, khi nhiều nơi còn thực hiện các nghi thức man dợ như nhiều cô gái bị cắt xẻo bộ phận sinh dục vì quan niệm gìn giữ sự sạch sẽ và xinh đẹp. Điều này khiến vấn đề trinh tiết trở thành thước đo giá trị khi người phụ nữ bị buộc phải gắn danh dự của cả gia đình lên cơ thể của chính mình. Ngày nay trong xã hội hiện đại, niềm tin ấy vẫn còn tồn tại. Theo nghiên cứu của Đại học Cairo vào năm 2020, 72% gia đình Ai Cập xem trinh tiết là điều kiện tiên quyết cho hôn nhân, còn một khảo sát vào năm 2021 cho thấy
hơn 60% người ở Jordan, Maroc và Tunisia coi việc mất trinh trước hôn nhân là một bê bối xã hội. Tức là ngay cả khi thế giới đang thay đổi thì những tư tưởng cũ vẫn bám rễ sâu sắc trong cấu trúc xã hội, khiến cho phụ nữ phải sống trong nhiều áp lực. Trớ trêu ở chỗ, chính sự ám ảnh về trinh tiết lại tạo ra một thực tế đầy nghịch lý. Một nghiên cứu vào năm 2019 tại Liban cho thấy hơn 35% phụ nữ trẻ đã chọn các hình thức quan hệ tình dục không thâm nhập nhằm giữ lại màng trinh, tức là giữ phần được xã hội công nhận chứ không phải gìn giữ bản thân theo nghĩa đạo đức. Điều này chứng minh rằng dòng máu trinh nữ đã bị biến thành một biểu tượng hình thức, nơi cái vỏ quan trọng hơn bản chất. Do đó, nghi thức gìn giữ trinh tiết ở thế giới Ả Rập không chỉ là câu chuyện về truyền thống hay tôn giáo, mà là một hệ thống kiểm soát xã hội đã được xây dựng qua nhiều thế hệ. Nó phản ánh nỗi sợ mất kiểm soát của gia đình, nỗi ám ảnh về danh dự và vai trò bị giới hạn của phụ nữ. Người Ả Rập không ăn thịt lợn. Trong kinh Koran và luật Hồi giáo Sharia, thịt lợn bị xếp vào nhóm không sạch sẽ, trong khi sự sạch sẽ và thanh khiết được coi là một phần của đức tin. Thực tế thì luật này được học từ Do Thái giáo và nó có nguyên nhân sâu xa là điều kiện tự nhiên khô cằn của vùng Trung Đông. Theo đó, để sản xuất 1 kg thịt lợn cần đến 6.000 lít nước, trong khi 1 kg thịt gà chỉ cần có 4.300 lít nước. Hơn nữa, lợn là loài định cư, không phù hợp với lối sống du mục nay đây mai đó của xã hội Trung Đông cổ đại. Chính bởi niềm tin tôn giáo đó, người Ả Rập không tiêu thụ thịt lợn, vì cho rằng chúng sẽ mang đến điểm xui cho mình. Họ cũng không sử dụng các thực phẩm bị coi là không thuần khiết. Vậy thế nào là thực phẩm thuần khiết? Đó là những thực phẩm từ động vật ăn cỏ, ăn ngũ cốc, sống sạch và được giết mổ đúng nghi thức. Còn những loài săn mồi như là sư tử, chó sói, mèo hay chim ăn thịt bị xem là không phù hợp để tiêu thụ. Đây là mối quan hệ trực tiếp giữa triết lý tôn giáo và cách lựa chọn thực phẩm, cho thấy bữa ăn không chỉ là nhu cầu sinh học mà còn thể hiện đức tin, trật tự và đạo lý của cộng đồng. Một phần khác của hệ thống này là hạn chế ăn những loài hải sản không có vảy vì chúng được coi là loài ăn thịt nên thịt của chúng không tinh khiết. Tuy nhiên, người theo đạo Hồi cũng chia ra nhiều trường phái, trong đó Hanafi và Jafari chỉ đánh bắt và tiêu thụ các loại có vảy, còn các phái Shafi'i, Maliki hay Hanbali cho phép tiêu thụ các loại hải sản. Do đó, những quy tắc này không phải lúc nào cũng đồng nhất trong toàn thế giới Ả Rập, nhưng nó phản ánh sự thận trọng trong việc lựa chọn thực phẩm được phép, tức là thực phẩm halal. Cuối cùng, điều làm hệ thống quy tắc ăn uống của người Ả Rập trở nên đặc biệt không phải là sự khắt khe, mà là tính nhất quán và chiều sâu văn hóa. Nó tạo ra một khung giá trị mà mọi người đều nằm trong đó, từ bữa ăn gia đình, chợ thịt, nhà hàng cho đến các dịp lễ tôn giáo. Sự thận trọng ấy đã giúp hình thành một tập quán ẩm thực mang tính thống nhất trong hàng nghìn năm. Rượu là mặt hàng bị hạn chế. Trong Hồi giáo, rượu được xếp vào nhóm bị cấm vì bị xem là chất làm mất kiểm soát, làm lệch chuẩn đạo đức và vi phạm quy tắc thanh khiết của đời sống tinh thần. Việc cấm rượu không chỉ là quy định mang tính tôn giáo mà còn là một cách để bảo vệ trật tự xã hội trong những cộng đồng vốn coi trọng kỷ cương và sự tỉnh táo trong mọi hành vi. Chính từ gốc rễ tôn giáo này mà việc tiêu thụ, mua bán hay sản xuất rượu ở nhiều quốc gia Ả Rập bị kiểm soát chặt chẽ, thậm chí cấm tuyệt đối, tạo nên một đặc trưng rất dễ nhận diện trong đời sống văn hóa nơi đây. Hiện nay, chính phủ nhiều nước Ả Rập áp dụng hệ thống pháp lý nghiêm ngặt để điều chỉnh việc tiêu thụ rượu. Một số các quốc gia như Ả Rập Saudi, Yemen hay Kuwait cấm hoàn toàn rượu dưới mọi hình thức, từ mua bán, sở hữu cho đến tiêu thụ. Trong khi những nước có mức độ cởi mở hơn như là UAE, Bahrain hay Iraq vẫn cho phép mua rượu nhưng đặt ra các điều kiện rất cụ thể như chỉ bán cho người nước ngoài, yêu cầu giấy phép cá nhân hoặc là giới hạn trong khu vực được phép tiêu thụ. Đặc biệt, rượu hay các loại đồ uống có cồn đều bị cấm trong tháng Ramadan. Tất cả những quy định này cho thấy rượu không được xem như một sản phẩm thông thường mà là một mặt hàng cần kiểm soát để phù hợp với giá trị xã hội và tôn giáo. Từ góc nhìn văn hóa, người Ả Rập rất coi trọng sự tỉnh táo, tự chủ và khả năng kiểm soát bản thân, những yếu tố gắn với danh dự và trách nhiệm cộng đồng. Vì thế, rượu với khả năng làm ảnh hưởng đến hành vi đã bị xem là một mối đe dọa tới trật tự chung. Nhiều nghiên cứu trong khu vực cũng liên hệ việc lạm dụng rượu với xung đột gia đình, tai nạn giao thông hay bạo lực, khiến chính sách kiểm soát rượu trở thành một công cụ duy trì sự ổn định xã hội. Không thân mật ở nơi công cộng. Trong nhiều nền văn hóa Ả Rập, việc không thể hiện tình cảm nơi công cộng không phải là sự khắt khe vô lý, mà là nguyên tắc văn hóa được xây dựng từ tôn giáo, đạo đức và quan niệm về sự đoan trang.
Trước hết, quan điểm này xuất phát từ tư tưởng rằng không gian công cộng phải giữ được sự nghiêm cẩn. Những cử chỉ thân mật giữa nam và nữ, từ nắm tay, ôm nhau cho đến hôn đều được xem là hành vi riêng tư, chỉ nên diễn ra trong phạm vi gia đình hoặc là nơi kín đáo. Vì vậy, ở các nước Ả Rập Saudi, Jordan hay Ai Cập, việc thể hiện tình cảm công khai bị xem là không phù hợp và có thể dẫn đến hậu quả pháp lý. Điển hình là trường hợp một cặp đôi người Anh đã bị bắt và kết án tù ở Dubai vì hôn nhau ở nơi công cộng. Như vậy, luật lệ này không chỉ áp dụng nghiêm ngặt với người bản địa mà còn cho khách du lịch. Bên cạnh đó cần hiểu rằng, sự nghiêm cẩn trong biểu hiện tình cảm không đồng nghĩa với việc người Ả Rập lạnh lùng. Trái lại, trong nhiều hoàn cảnh, họ lại cực kỳ thân thiện, đặc biệt giữa những người cùng giới. Đàn ông nắm tay nhau khi đi trên phố, khoác vai hoặc ôm nhẹ trong những dịp gặp gỡ là chuyện rất bình thường, bởi đây là cách thể hiện tình bạn sâu sắc, sự tôn trọng, không hề mang nghĩa tình cảm lãng mạn như cách nhìn phương Tây. Hơn nữa, luật Sharia ở một số quốc gia còn quy định cụ thể rằng việc phạm vào người khác giới không cùng huyết thống hoặc là quan hệ hôn nhân có thể bị xem là một hành vi xúc phạm đạo đức công cộng. Điều này giải thích vì sao chỉ một hành động vô tình như một người đàn ông Scotland chạm nhẹ vào vai người khác trong quán bar cũng từng bị xem xét phạt tù. Một số trường hợp nghe có vẻ quá mức nhưng nó phản ánh nguyên tắc pháp luật. Không ai được phép vượt khỏi khuôn khổ chuẩn mực, kể cả người nước ngoài. Vùng đất của tiếng còi xe. Khi đặt chân xuống sân bay ở Maroc, Tunisia hay Ai Cập, một điều gần như chắc chắn sẽ đập vào tai bạn, đó là các bản hòa tấu còi xe không hồi kết. Đó không phải là tiếng ồn hỗn loạn vô nghĩa, mà giống như một khúc giao hưởng đô thị, vang lên mọi lúc, buổi sáng, trưa, đêm, cùng hòa nhịp với nhịp sống của thành phố. Từ khía cạnh xã hội học, bản giao hưởng còi xe này phản ánh cách người Ả Rập hiểu về không gian chung và sự kiên nhẫn trong giao thông. Khác với nhiều nền văn hóa, lái xe mà sử dụng còi thường thể hiện sự tức giận hoặc là cảnh báo, thì ở nhiều quốc gia Ả Rập, tín hiệu còi xe đã trở thành một phần không thể tách rời trong văn hóa giao thông, vì nó không chỉ để báo hiệu hay là cảnh báo mà còn là hình thức giao tiếp như một lời xin chào. Ngoài việc sử dụng còi xe, họ còn sử dụng hành động usbur, một từ Ả Rập mang nghĩa kiên nhẫn, nên khi một người tài xế nhẹ nhàng bấm còi hay đưa ra ký hiệu, tức là họ đang nói, xin vui lòng cho tôi đi qua. Tuy nhiên, không phải tất cả các quốc gia Ả Rập đều thích sử dụng công cụ giao tiếp này. Chẳng hạn như ở Algeria, họ cấm sử dụng còi xe ở khu vực đô thị, trừ một số trường hợp đặc biệt khẩn cấp. Điều ấy giúp làm giảm ô nhiễm tiếng ồn và duy trì một không gian yên tĩnh trong các thành phố. Do đó, để tránh bị các rắc rối không đáng có, bạn nên tìm hiểu về nơi mình sẽ đến. Chú rể bị đánh vào ngày cưới. Phong tục đánh chú rể gọi là Al-Butan được thực hiện ở Sudan và một số cộng đồng Bedouin. Nó đã trở thành một phương tiện kiểm tra sự nam tính cũng như sức bền của người đàn ông. Để hiểu tục lệ này, cần nhìn nó như một nghi thức chuyển giao. Từ một người đàn ông trẻ bước sang vai trò trụ cột gia đình, nơi anh ta phải chứng minh rằng mình đủ mạnh mẽ để bảo vệ vợ, đủ kiên nhẫn để vượt qua thử thách và đủ bản lĩnh để gánh trách nhiệm hôn nhân. Ở nhiều vùng nông thôn Ả Rập, nơi cấu trúc gia đình vẫn dựa mạnh vào những giá trị truyền thống, thì nghi thức đánh chú rể xuất hiện như một cách kiểm tra tinh thần chiến binh, di sản của đời sống bộ lạc. Khi chú rể bước ra vòng vây họ hàng và bạn bè, những cú đánh không nhằm gây thương tích mà tạo ra một khoảnh khắc thử thách công khai. Người đàn ông ấy phải đứng thẳng, không kêu đau và không né tránh. Không gian nghi thức thường tràn ngập tiếng hò reo, vỗ tay và cả những lời khích lệ, khiến cho sự việc trông giống như một màn thử gan tập thể hơn là bạo lực. Điều đáng nói ở đây là phong tục này không chỉ dừng lại ở chú rể. Nhiều vùng còn mở rộng cho những người đàn ông khác tham gia, như một cách biểu diễn bản lĩnh trước cộng đồng. Nhưng trong bối cảnh hiện đại, tục lệ này ngày càng gây tranh cãi. Nhiều người cho rằng việc chứng minh trách nhiệm gia đình bằng roi vọt là lạc hậu và có phần phản cảm. Số khác lại xem đây là một truyền thống văn hóa, không mang tính ép buộc và chỉ tồn tại trong những cộng đồng vẫn duy trì lối sống bộ lạc. Nhìn chung, thế giới Ả Rập hiện lên như một bức tranh đa tầng, từ văn hóa, tôn giáo, lối sống cho đến những nghịch lý phát triển. Tất cả đan vào nhau tạo nên một không gian vừa trầm mặc vừa chuyển động mạnh mẽ. Nhìn vào 12 lát cắt đó, không phải để ca ngợi hay phán xét, mà để thấy một vùng đất đang vận động theo cách rất riêng. Nó giống như 1001 đêm với những câu chuyện thú vị chưa bao giờ kết thúc. Trên đây là những sự thật thú vị về thế giới Ả Rập. Các bạn còn biết thêm điều gì khác? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.